Chào các bạn, hôm nay mình đang có mặt tại Huế và vị trí mình đang đứng đây là vị trí phường Đúc, cách cầu Tràng Tiền khoảng 4,3 km. Thì phía sau lưng mình là cái homestay mang tên là Sahi Homestay and Retreat. Thì cái lý do tại sao mình muốn giới thiệu cho các bạn cái khu này là vì nó có thiết kế một cách rất là đặc biệt thông qua việc sử dụng những cái nguyên liệu từ gỗ tái sử dụng, gạch và đá tự nhiên. Nhưng mà tất cả các nguyên liệu đó đều dễ kiếm và giá thành rất là rẻ. Tuy nhiên kiến trúc sư đã tinh tế trong cái chuyện người ta phối hợp với các cái vật liệu tạo cảnh quan rất là tốt. Thứ hai là người ta đã tối ưu được cái chuyện sử dụng không gian chung và không gian riêng để mang lại cái cảm giác mà thoải mái khi bạn chọn một homestay hay là một cái nơi để retreat. Bây giờ mình sẽ vô mình coi trong đó có những cái gì đặc biệt và tại sao mình muốn đề xuất giới thiệu các bạn cái homestay này. Cái mặt tiền đây mình khá là thích thú tại vì nó nằm ở trong một con hẻm, nhưng mà lẽ ra thường nếu mà kiến trúc sư sử dụng một cái hệ thống hàng rào bằng tường ấy thì sẽ làm cảm giác cái khu này nó rất là nhỏ, và thay vì sử dụng một cái tường để làm hàng rào thì các kiến trúc sư cắt hết tất cả cái khoảng không ở đây và tạo thành một cái hồ theo chiều dài và nó bề rộng nó rất là hẹp. Thì cái chuyện này tạo cảm giác nó kéo dài không gian trong mỗi con hẻm như vậy. Một cái sự thông minh trong cái chuyện xử lý không gian là mình cảm thấy là điều thứ nhất là đầu tiên là cái chuyện là xử lý về mặt nước, thì mặt nước có thể mang cái điều hòa khí hậu cũng như là nó tạo cái không gian ở đây nó mát mẻ hơn. Thứ hai là ở phía sau cái hồ nước này là một cái không gian chung, là cái không gian gần như là cảm giác khi mà mình một cái không gian lưu trú thì nói kiểu giống như là một cái lobby của một khách sạn, thì nó phải mang dấu ấn. Nếu mà cái homestay này nó không có cái hồ này thì chắc chắn nó không có ghi điểm được đối với bản thân cá nhân mình và mình nghĩ là đối với người du lịch ở đây. Thứ hai là cái mặt tiền khi mà xử lý thì kiến trúc sư đã xử lý, mình cảm thấy được là họ đã xử lý một cái mái dốc rất là cao như vậy, nghiêng về một hướng mặt tiền thì nó sẽ là đón được cái lượng ánh sáng nhiều hơn và lượng gió nhiều hơn. Và song song với đó thì cái hệ lam không hẳn là cái chuyện, vì các bạn biết là Huế thì nó thường vào có một mùa mưa mùa nắng, thì mùa mưa nó rất là ẩm và gió tạt rất là nhiều, thì cái chuyện hệ lam này là một cách để mà hạn chế cái lượng mưa nó tạt vào bên trong, cũng như là cái chuyện mà điều tiết cái lượng gió và lượng ánh sáng khi mà buổi sáng nó chiếu vào. Ngoài cái chuyện sử dụng những cái gỗ từ các công trình cũ được tái sử dụng, thì ở đây là tận dụng những vật liệu có sẵn từ thiên nhiên, từ địa phương. Thì như các bạn thấy ở đây là cái nền này cũng được cái kiến trúc sư tận dụng từ những cái đá mà khi họ xử lý móng cũng như họ đào dưới những cái hồ, cái bể và bể bơi ở đây. Thì cái này hoàn toàn là đá tự nhiên của địa phương, thay vì người ta vứt đi thì người ta sử dụng một cái cách để người ta trang trí cho tất cả cái cảnh quan ở đây, từ những cái bờ đê, bờ kè ở trong cái khu này. Thì ở đây thì khu đất này diện tích 1.300 m² và nó nằm không có trên một mặt phẳng mà nó là trên một cái triền đồi địa hình cũ. Thì các bạn thấy ở đây thì nó dốc, từ dốc lên cao và nó thoải xuống dưới thấp. Thì để xử lý cái không gian như vậy thì bắt buộc người ta phải phân cái từng cái địa hình, và những cái hệ thống cây xanh được trồng ở đây thì nó theo những cái hệ cây xanh địa phương rất là dễ chăm sóc. Cái bể bơi ở đây là một cái phần rất là đắt giá, nó là lại tôn lên cái giá trị cho cái không gian ở đây. Bể bơi với hình dạng chữ nhật dài và hẹp, tương tự như hồ súng ở mặt tiền khu nhà. Bể bơi tạo cảm giác kéo dài không gian trong hành lang của khu retreat. Ngoài yếu tố tạo cảnh quan, điều hòa khí hậu bởi mặt nước, bể bơi còn là lằn ranh vô hình giữa không gian của chủ nhà và không gian của khách lưu trú. Việc sử dụng mặt đá ốp tông màu xanh lá đậm dưới ánh nắng mặt trời, hồ bơi như một tấm gương phản chiếu cảnh quan cây cối xung quanh,
tạo điểm nhấn rất hài hòa và ấn tượng. Lips for your lips, skin for your skin, sin for your sin, eyes for your eyes. Lips for your lips, skin for your skin, sin for your sin. Feel it now, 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 now. Think about it later. Feel it now, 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 now. Think about it later. Khu vực phòng riêng gồm có 4 phòng, được bố trí nằm dưới kết cấu hệ mái dốc một phía tương tự như khu vực sảnh chính, kết hợp cùng với hệ lam giúp điều tiết ánh sáng và gió. Không tham lam sang nhiều phòng, giữa các phòng riêng là các khoảng hở, dùng làm không gian chung với diện tích khá lớn. Chính cái khu không gian như vậy thì nó cho mình cái cách âm, sự cách âm giữa các phòng ở với nhau sẽ không bị phiền toái và không mang cái cảm giác là bị khó chịu bởi cái sự tác động ở xung quanh cũng như là không gian bên ngoài. Thứ hai là vẫn tiếp tục một cái câu chuyện cũ là cái hệ lam ở đây, thì đây cũng là một cái mái dốc một phía và sử dụng hệ lam ở đây, những cái khoảng không hở giữa này và song và nó vuông góc với bể bơi như vậy thì nó tạo ra một cái luồng luân chuyển cái không khí từ giữa các kẽ hở giữa các phòng cũng như là từ không gian ở bên ngoài và đi vào bên trong. Những khoảng hở này được tận dụng trong các loại cây địa phương tạo cảnh quan. Khách lưu trú có thể tận dụng không gian này để trò chuyện, thư giãn khi tham gia bơi lội hoặc tập yoga. Tầng với bộ khung là gỗ tự nhiên tái sử dụng, hệ mái đều là bằng tranh, có cửa sổ bằng kiếng để lấy ánh sáng. Tầng 2 gồm 2 phòng ngủ tách làm 2 khối song lập bao phủ bằng các tấm polycarbonate với cầu thang đi lên riêng biệt. Ở giữa 2 khối phòng ngủ là một khoảng hở để lấy ánh sáng từ hệ mái xuống không gian sinh hoạt chung ở tầng 1. Điểm độc đáo của căn nhà này chính là sự ứng dụng của các tấm polycarbonate làm vách ngăn phòng. Vật liệu này như một rào cản mờ kết nối không gian bên ngoài và không gian bên trong, mang được ánh sáng tự nhiên vào nhưng vẫn giữ cho không gian kín và sự riêng tư. Đây là loại vật liệu bền chắc, cách điện, cách nhiệt và chống cháy tốt. Quan trọng hơn cả là thân thiện với môi trường do có thể sử dụng lâu dài và khí thải môi trường thấp nhờ quy trình sản xuất khép kín. Việc chọn những vật liệu có nguồn gốc tái sử dụng và thân thiện với môi trường cho chúng ta thấy cam kết xanh của Sahi. Tóm lại, Sahi Homestay and Retreat là địa điểm đáng cân nhắc khi các bạn muốn chọn một nơi trốn ẩn dật độc đáo tại thành phố Huế.
Như vậy là các bạn đã đi hết một vòng khu Sahi và Homestay and Retreat ở đây. Thì qua cái không gian ở đây thì phần nào mình có thể cho các bạn thấy được cái chuyện sử dụng cái vật liệu tự nhiên và những vật liệu có sẵn, hạn chế sự tác động đến môi trường, và cái cách mà với chất xám cũng như những vật liệu đơn giản thì người ta có thể biến nó từ những cái rất bình thường trở thành những không gian mang lại cái giá trị thư giãn tối đa. Và hy vọng có thể phần nào cho các bạn những gợi ý tham khảo trong cái chuyện xử lý những không gian của mình. Và hẹn gặp lại các bạn trong những cái dự án, những căn nhà tiếp theo.